Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills, Reading, Lots of Lifelong Learning, trang 62, Unit 10, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Bài 1. Work with a partner, ask and answer the questions below. Làm việc cùng với người bạn của mình, hỏi và trả lời về những câu hỏi sau. Ở đây chúng ta có 2 câu hỏi. Các bạn hãy làm việc với người bạn của mình và sau đó có thể tham khảo câu trả mẫu của cô như sau. 1. What do you think can facilitate lifelong learning? Trả lời là The government's education policy and new technology are making lifelong learning more and more accessible. Câu thứ 2. How can people practice lifelong learning? Trả lời là People can practice lifelong learning in many different ways depending on their situation and circumstances. Some ways include courses, programs or talks at their workplace or at home. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 2. True, read the text about lifelong learning and choose a heading for each paragraph. Đọc bài về học tập suốt đời và lựa chọn một cái đầu đề đúng cho mỗi đoạn văn. Ở đây chúng ta có các tiêu đề sau. A. Forms of lifelong learning. Các dạng của học tập suốt đời. B. Aims of lifelong learning. Mục tiêu của học tập suốt đời. C. Defining lifelong learning. Định nghĩa học tập suốt đời. D. The difference between compulsory education and lifelong learning. Sự khác biệt giữa giáo dục bắt buộc và học tập suốt đời. Chúng ta cùng đọc và dịch nghĩa từng đoạn. 1. Lifelong learning is the pursuit of knowledge throughout life. In other words, learning is not confined to the classroom environment and school subjects. Instead, people can learn throughout their adulthood, even in old age, and in a variety of situations, particularly in their daily interactions with others and with the world around them. Lifelong learning must be voluntary and self-motivated. Therefore, lifelong learners should have a strong desire to learn and explore the world. Học tập suốt đời là hành trình đi tìm kiếm kiến thức suốt cả cuộc đời. Nói cách khác, học tập không bị giới hạn ở trong môi trường lớp học hay là trong các môn học ở trong trường. Thay vào đó thì mọi người có thể học trong suốt thời gian trưởng thành, kể cả khi đã già, ở trong rất nhiều tình huống, đặc biệt là trong những cái tương tác hàng ngày với người khác và với thế giới xung quanh họ. Việc học tập suốt đời phải là tự nguyện và phải có động lực, tự có động lực với bản thân mình. Bởi vậy mà người học tập suốt đời sẽ nên có một cái mong muốn, một cái khát khao cháy bỏng để học và khám phá thế giới. Nội dung của đoạn 1 chúng ta sẽ phù hợp với Defining lifelong learning. Định nghĩa của học tập suốt đời là gì? Number 2. Lifelong learning is facilitated by e-learning platforms. Education is now no longer offered only by bricks and mortar institutions. Online courses have instead enabled lifelong learning by providing learners, teachers, and course providers with much more flexible in terms of learning time, place, pace, and style. Learners, for instance, can now have the course content taught to them by a school located miles away from where they live or work. In addition, young parents can select their group meeting time late in the evening when their children have gone to bed. Học tập suốt đời thì trở nên dễ dàng hơn bởi những cái trang web học trực tuyến. Giáo dục thì không còn cung cấp bởi những cái viện giáo dục bằng thực tế xây bằng tường gạch nữa, mà các khóa học online thay vào đó đã cho phép những cái việc học trọn đời, học
tập suốt đời bằng việc cung cấp cho người học, giáo viên và những cái người cung cấp khóa học với nhiều sự linh hoạt hơn về việc học, bao gồm có thời gian, địa điểm, tốc độ học và phong cách học. Người học, ví dụ như là người học thì có thể có cái nội dung khóa học dạy bởi những cái trường mà cách đó hàng trăm dặm, cách đó rất nhiều dặm, nơi mà so với nơi mà họ sống và làm việc. Thêm vào đó thì những bố mẹ trẻ có thể lựa chọn những cái thời gian họp muộn vào buổi tối khi mà những đứa con của họ đã đi ngủ. Nội dung của đoạn 2 phù hợp với A. Forms of lifelong learning. Hình thức học tập suốt đời. Chúng ta chuyển sang đoạn 3. Most importantly, lifelong learning should be regarded as an attitude to learning for self-improvement rather than a pathway to qualifications. This means the ultimate aim is to better yourself for personal and or professional development rather than some certificate to decorate your CV. This type of lifelong learning may not necessarily take place as part of a course. It may be done very informally in any area of interest and at your convenience, as long as it is well within your capacities and or improves your skills. For example, researching the tidal cycles of the sea where you often go fishing and the types of fish available there is a form of lifelong learning. Quan trọng hơn hết chính là cái việc học tập suốt đời cần nên được coi như là một thái độ đối với việc học để cho tự phát triển bản thân hơn là một con đường để có được những cái bằng cấp chứng chỉ. Điều đó có nghĩa là mục tiêu cuối cùng là để cho một bản thân bạn tốt hơn, bạn phát triển bản thân tốt hơn cả về cá nhân và trong phát triển về sự nghiệp, hơn là một vài những cái chứng chỉ để làm đẹp cái CV của bạn. Loại hình học tập suốt đời thì không nhất thiết phải diễn ra như là một phần của khóa học. Nó có thể tiến hành rất là không cần chính thức ở bất kỳ lĩnh vực thích thú nào hoặc là tiện lợi cho bạn, miễn là nó ở trong khả năng của bạn và phát triển kỹ năng của bạn. Ví dụ, nghiên cứu cái vòng lặp thủy triều ở biển nơi mà bạn đi câu cá, hoặc là loại cá mà sẵn sàng ở đó, sẵn sàng mà cho bạn câu ấy, cũng là một hình thức của việc học tập suốt đời. Ở đây chúng ta thấy rằng B chính là lựa chọn phù hợp. Chủ yếu đề cập đến mục đích của việc học, this ultimate aim. Còn A, forms of lifelong learning, đề cập đến rất nhiều, chính là qua e-learning platforms. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bài 2. Chuyển sang bài 3. Read the text and find the words or phrases in the text that have the following meanings. Write them in the space below. Đọc bài và tìm những từ hay cụm từ ở trong bài có ý nghĩa sau. Viết chúng vào các khoảng trống dưới đây. Bây giờ chúng ta sẽ đọc xem những từ cần tìm nghĩa là gì. The action of trying one best to find or follow something. Hành động cố gắng hết mình để tìm hay theo đuổi thứ gì đó. Ở đây chúng ta có từ phù hợp chính là pursuit. Two, to keep someone or something within limits of time and boundaries of space.
giữ ai đó hay điều gì đó ở trong giới hạn thời gian hoặc là khoảng không gian. Đây chính là từ trong bài đọc chúng ta tìm được từ confine. Tuy nhiên thì ở trong bài đọc từ confine đang được để ở dạng bị động. Chúng ta sẽ chuyển về dạng nguyên thể chính là confine, giới hạn, giam giữ. Number 3, interact online services that provide teachers and learners with information and tools. Tương tác online, cái dịch vụ tương tác online, tương tác trực tuyến cung cấp cho giáo viên và người học thông tin và công cụ. Từ phù hợp chính là e-learning platforms. E-learning platform. Number 4, a building with physical presence rather than virtual or online. Một tòa nhà với sự hiện diện thực thể hơn là ảo hoặc là online trực tuyến trên mạng. Từ phù hợp chính là bricks and mortar. Five, being or happening at the end of a process or a series of actions. Đang xảy ra vào cuối một quá trình hay là một loạt các hành động. Từ phù hợp đây chính là ultimate. Chúng ta chuyển sang bài 4. Read the text again and answer the following questions. Đọc lại bài và trả lời những câu hỏi sau. 1. Which of the characteristics of lifelong learning distinguishes it from compulsory education? Những đặc tính gì của học tập suốt đời tách biệt nó với lại giáo dục bắt buộc? Trong bài đọc đoạn 1, chúng ta thấy rằng sự khác biệt chính là lifelong learning is the of knowledge throughout life. In other words, learning is not confined to the classroom environment and school subjects. Chúng ta sẽ trả lời như vậy. Đúc kết lại sẽ thành lifelong learning is not confined to the classroom environment. Number 2, what makes people become good lifelong learners according to the writer? Điều gì khiến cho người ta trở thành một người học tập suốt đời tốt theo quan điểm của người viết? Ở đây các bạn thấy rằng quan điểm người viết cho rằng lifelong learning must be voluntary and self-motivated. Therefore, lifelong learners should have a strong desire to learn and explore the world. Chúng ta sẽ trả lời là voluntary learning, self-motivation and have a strong desire to learn make people become good lifelong learners.
Number 3. Number 3. How is lifelong learning made possible or easier to access? Học tập suốt đời có thể dễ dàng truy cập hơn như thế nào? Ở đây các bạn thấy rằng thông tin được đề cập là lifelong learning is facilitated by e-learning platforms. Online courses have instead enabled lifelong learning by providing learners, teachers, and course providers with much more flexibility. Tổng hợp lại, chúng ta có thể trả lời như sau. Lifelong learning has been facilitated by e-learning platforms. With a variety of online courses. For what should be the objective of lifelong learning? Mục tiêu của việc học tập suốt đời nên là gì? Các bạn thấy rằng ở trong đoạn 3 thì còn nói rằng lifelong learning should be regarded as an attitude to learning for self-improvement rather than a pathway to qualifications. Do vậy chúng ta sẽ trả lời là lifelong learners should aim at learning for self-improvement rather than as a pathway to qualifications. Chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 5. Phải. Working groups discuss the following question. Làm việc theo nhóm, bàn luận câu hỏi sau. Do you know someone who has kept learning throughout their life? Tell the group briefly about him or her. Hãy bàn luận với bạn của mình về câu hỏi này. Sau đó thì có thể tham khảo câu trả lời mẫu của cô như sau. Ho Chi Minh President was a lifelong learner. He traveled more than 30 countries and could speak more than 40 languages. He was always learning during his trips and found ways to save our countries. After gaining independence, he still kept studying and never stopped until he passed away. Vậy là cô và các em đã hoàn thành xong các bài tập trong Skills Reading Unit 10, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.